hết rồi. Long ơi. Con đừng có thả vô cái đường mương nữa, phải không? Đừng có thả vô đường mương, thả cái giữa, đừng có cho nó chạy xuống đường mương nữa. Nó thả không mất lượt hết trơn rồi. Cô thả thẳng cái tay á, cho nó nghe đường thẳng.